Chúng ta đã từng cùng nhau tìm hiểu về sự vĩ đại của đế chế La Mã trong hành trình đến nước Ý. Hôm nay, từ nơi đây, chúng ta sẽ đi ngược về phương Bắc, nơi mà đã từng có một dân tộc vô cùng dũng mãnh, lạnh lùng và can trường, đã hấp thụ những di sản vinh quang của La Mã cổ đại để trở thành một trong những quốc gia lớn mạnh nhất trên toàn thế giới. Mình là Sang và hôm nay hãy cùng tụi mình lên đường để giải mã biểu tượng quốc gia của nước Đức. Nước Đức có vị trí ở phía bắc của nước Ý và hai quốc gia này đã có một mối quan hệ gắn bó rất đặc biệt với nhau ngay từ thời cổ đại. Ở phía bắc của xứ sở này đã từng có rất nhiều bộ lạc nhóm German khác nhau sinh sống, được người La Mã ở Rome gọi là vùng Germania, chính là nguồn gốc của tên gọi Germany ngày nay. Dưới thời của hoàng đế Augustus, đế chế La Mã đã nuôi mộng xâm chiếm khu vực này. Thế nhưng, với sự lãnh đạo của người thủ lĩnh Arminius, những người German can trường, dũng cảm và yêu tự do đã đánh bại những quân đoàn La Mã thiện chiến nhất. Cuối cùng, khi thành Rome suy yếu, những dân tộc nhóm German này đã dần di cư về phương Nam và chịu ảnh hưởng ngược lại từ văn hóa La Mã. Trong đó, người Frank đã lập nên một vương quốc rộng lớn mà phần phía Tây chính là tiền thân của nước Pháp, còn phần phía Đông chính là nước Đức ngày nay. Kể từ năm 800, hoàng đế Charlemagne của người Frank cũng như các vị vua người Đức đầy tham vọng sau này đã mong muốn khôi phục lại đế quốc La Mã huy hoàng khi xưa, nên đã được các giáo hoàng phong làm vị lãnh đạo thế giới Kitô giáo và gọi vương quốc của mình là đế chế La Mã thần thánh. Trong thời cận đại, nhân vật nổi tiếng nhất tại Đức là một linh mục tên là Martin Luther. Ông là người đã đứng dậy chống lại quyền lực và những giáo điều của giáo hội Công giáo La Mã tại Rome, mở ra một thời kỳ cải cách tôn giáo, đạo Tin lành ra đời và sau đó hàng loạt những cuộc chiến tranh tôn giáo bùng nổ khắp nơi trên toàn châu Âu. Đến năm 1871, Thủ tướng Otto von Bismarck, vị đại anh hùng dân tộc của người Đức, đã thống nhất các nước nổi tiếng Đức ngoại trừ Áo để trở thành một đế quốc liên bang vô cùng hùng mạnh. Đức và Ý một lần nữa đối chọi nhau trong Thế chiến thứ nhất, nhưng sau đó lại trở thành đồng minh phe trục trong Thế chiến thứ hai. Sau khi thất bại trong cả hai cuộc đại chiến, Đức bị chia cắt thành hai phần Đông và Tây trong chiến tranh lạnh. Hàng năm, ngày Quốc khánh 3 tháng 10 chính là để kỷ niệm sự kiện bức tường chia cắt đất nước này sụp đổ tại thủ đô Berlin và nước Đức chính thức thống nhất một lần sau cùng. Đứng dậy sau đống đổ nát, nước Đức ngày nay đã là một siêu cường quốc, là nền kinh tế dẫn đầu tại châu Âu và đã có những đóng góp rất lớn về triết học, khoa học, nghệ thuật và bia. Biểu tượng quốc gia của Đức được gọi là Bundesadler, chim đại bàng liên bang, hay trước đó là Reichsadler, chim đại bàng đế quốc. Nó có màu sắc tương tự như lá quốc kỳ của Đức với bộ lông đen, móng vuốt và mỏ đỏ, đang dang rộng đôi cánh trên nền vàng. Đây thực ra là một trong những biểu tượng quốc gia lâu đời nhất tại châu Âu và có lịch sử từ tận thời cổ đại. Trong thế giới biểu tượng, nếu sư tử thường là biểu tượng của một vương quốc đứng đầu bởi một vị vua hay nữ hoàng, thì chúa tể bầu trời đại bàng lại được sử dụng để tượng trưng cho các đế chế rộng lớn hơn, bao gồm nhiều vương quốc hay tiểu bang hợp thành. Trong trường hợp của nước Đức, biểu tượng đại bàng này đã được sử dụng bởi hoàng đế đầu tiên của đế chế La Mã thần thánh, chính là Charlemagne đại đế. Charlemagne trong tiếng Đức được gọi là Karl đệ nhất và trong tiếng Pháp là Charles đệ nhất, được cả hai quốc gia này xem như một trong những quân vương vĩ đại nhất lịch sử của mình. Trong suốt thời kỳ Trung Cổ, nhờ vào tài năng quân sự và chính trị kiệt xuất, Charlemagne đã phát động hàng loạt những cuộc chinh phạt và đã thống nhất phần lớn Tây và Trung Âu, mở ra triều đại Carolingian rực rỡ về văn hóa, tri thức và phục hưng lại giáo hội Công giáo La Mã. Charlemagne đạt đến đỉnh điểm quyền lực vào năm 800 khi được phong làm vua của người La Mã bởi giáo hoàng Leo đệ Tam đúng vào ngày Giáng sinh tại vương cung thánh đường Thánh Peter cũ ngay tại thành Rome linh thiêng. Charlemagne trở thành vị hoàng đế đầu tiên cai trị toàn bộ Tây Âu kể từ sự sụp đổ của đế chế Tây La Mã từ hơn 300 năm trước đó. Vì vậy mà ông còn được gọi là Pater Europae, người cha già của toàn châu Âu. Khi lên ngôi, Charlemagne đã sử dụng biểu tượng Reichsadler để đại diện cho đế chế hùng mạnh và rộng lớn của mình. Đây thực ra là một biểu tượng mà Charlemagne đã kế thừa từ chính đế chế La Mã tại thành Rome khi xưa, từng được gọi là biểu tượng đại bàng A Wheeler.
Tại La Mã thời cổ đại, chim đại bàng là một biểu tượng của thần Jupiter, tức là thần Zeus của người Hy Lạp trước đó. Cả thần Zeus và Jupiter trong thần thoại đều thường hóa thân thành đại bàng để bay xuống trần gian, hoặc là nhờ chim đại bàng truyền đi những mệnh lệnh thần thánh của mình. Cũng như loài chim đại bàng, Jupiter là vị vua tối cao của bầu trời và là người cha già cai quản mọi chư thần trong thần thoại La Mã. Ban đầu, Jupiter là vị thần của bầu trời, sấm chớp và bão tố. Nhưng sau đó người La Mã đã tôn ông lên thành vị thần bảo trợ cho thành Rome và chiến tranh. Sử sách La Mã thậm chí còn ghi nhận Jupiter như một thế lực có thật, đã trực tiếp ban cho binh lính lòng can đảm, sức mạnh để giành lấy thắng lợi trên chiến trường. Biểu tượng đại bàng chính là hình ảnh của thần Jupiter và đã được người La Mã đặt trên lá cờ hiệu của những quân đoàn, gọi là cờ hiệu Aquila, trong khi những đội kỵ binh thì có lá cờ rồng Draco. Cờ hiệu Aquila có chức năng giúp các binh lính La Mã nhận biết và hành động theo mệnh lệnh của người chỉ huy để luôn giữ vững hàng ngũ của mình trên chiến trường. Nó tượng trưng cho sự xả thân vì thành Rome và sự tôn thờ thần Jupiter tối cao, là niềm tin vào chiến thắng và quyền lực tuyệt đối của La Mã. Những viên sĩ quan đặc biệt ưu tú trong quân đội La Mã được gọi là các Aquilifae, có một vinh dự và nhiệm vụ thiêng liêng là phải giữ lấy cờ Aquila bằng mọi giá, dù với cả mạng sống của mình. Vì là mất cờ hiệu Aquila bị xem là một sự ô nhục và thất bại lớn nhất của một quân đoàn La Mã. Aquila theo thời gian đã trở thành biểu tượng quan trọng nhất để đại diện cho sức mạnh, vinh quang của quân đội và đế chế La Mã trên toàn thế giới cổ đại. Hình ảnh con chim đại bàng còn dùng chữ SPQR, viết tắt của vị nguyên lão và nhân dân La Mã, sau đó đã trở thành một huy hiệu chính thức của toàn đế chế. Ở thế giới phương Tây, các nhà nước đều luôn xem Rome là hình mẫu lý tưởng để hướng đến, trong số đó có đế chế La Mã thần thánh của người Đức. Vì hoàng đế Charlemagne sử dụng biểu tượng đại bàng ở Wheeler để đại diện cho đế chế của mình, cũng là để chính thống hóa quyền lực cũng như sự thừa kế những di sản từ La Mã cổ đại. Kể từ thời của Charlemagne, các hoàng đế và nguyên thủ người Đức sau này đã tiếp tục kế thừa biểu tượng này cho đến tận thời hiện đại, thể hiện giấc mơ xây dựng một đế chế hùng mạnh như La Mã đã từng. Một điều thú vị là trong thời kỳ phát xít Đức, biểu tượng chim đại bàng đã bị điều chỉnh, quay đầu về phía bên trái của nó, tức là vị trí Sinister, mang ý nghĩa hung hãn và tàn ác, thể hiện sự hiếu chiến, tham vọng thống trị thế giới của Đức Quốc xã lúc bấy giờ. Ngày nay, biểu tượng đại bàng trên quốc huy Đức được gọi là Bundesadler, đại bàng liên bang, đã quay đầu trở về phía bên phải, thể hiện ước vọng, hòa bình và xây dựng một quốc gia thịnh vượng, tiếp nối những di sản của Charlemagne đại đế khi xưa. Tương tự như vậy, nước Áo láng giềng cũng từng là một vương quốc nằm trong đế chế La Mã thần thánh, nên đến nay họ vẫn còn lưu giữ biểu tượng đại bàng cổ xưa này trên quốc huy của mình. Như vậy có nghĩa là dân tộc Đức mặc dù trong buổi đầu lịch sử đã từng bị người La Mã cổ đại gọi là những kẻ man di mọi rợ, nhưng cuối cùng họ lại trở thành những người kế thừa biểu tượng đại bàng ở Wheeler vinh quang của đế chế La Mã, và ngày nay đất nước của họ vẫn tiếp tục là một trong những thế lực dẫn đầu của toàn thế giới. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Vâng, vậy tiếp tục thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Tường. Mình là Sang. Rất cảm ơn sự theo dõi của tất cả các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.